Hello, xin chào tất cả anh chị em đã quay trở lại với kênh ngành may mặc của mình nha. Thì mình chỉ là một thợ sửa máy may cùi bắp thôi mọi người. Thì cái video này ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh chị em cách chỉnh sửa máy vát sổ khi mà máy của mình nó bị bỏ mũi, đứt chỉ nè, và những cái hiện tượng như là may nó không đan lại chỉ được với nhau. Thì mình sẽ cố gắng hướng dẫn cho anh chị em một cách chi tiết nhất, tất tần tật luôn, từ A tới Z, những cái nguyên nhân và cái cách khắc phục khi mà máy nó bị bỏ mũi nè. Thì nếu như anh chị em đang gặp những cái trường hợp như là bỏ mũi, đứt chỉ nè, thì tuyệt đối không thể nào bỏ qua được cái video này của mình. Anh chị em nhớ xem hết video để hiểu rõ hơn những cái nguyên nhân và cái cách khắc phục khi mà máy mình nó bị bỏ mũi hoặc đứt chỉ. Thì mình sẽ chú tâm làm về cái nguyên nhân là bỏ mũi nha. Thì còn cái nguyên nhân nó đứt chỉ nó cũng sẽ liên quan, nhưng mà nó không nhiều lắm. Thì mình sẽ làm một cái video để hướng dẫn anh chị em chỉnh cái bệnh mà bị đứt chỉ riêng. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu vào video để hướng dẫn cho tất cả anh chị em. Rồi, thì đầu tiên ví dụ như máy anh chị em bị bỏ mũi hoặc là chỉ nó không đan lại được với nhau như thế này. Thì đầu tiên anh chị em cần nắm rõ được cái nguyên lý hoạt động của cái bộ tạo mũi này. Thì anh chị em hiểu rõ được cái nguyên lý hoạt động của nó thì mình mới chỉnh được. Khi mà máy mình bị bỏ mũi hoặc là nó không đan lại được với nhau thì mình phải cần nắm rõ được cái nguyên lý hoạt động của cái bộ tạo mũi này thì mình mới chỉnh sửa nó được nha. Thì đầu tiên mình sẽ giới thiệu cho anh chị em sơ qua cái bộ tạo mũi này nó gồm có những cái thứ gì để nó tạo thành được một cái đường chỉ máy vát sổ như thế này. Thì đầu tiên là mình sẽ giới thiệu cho anh chị em đây là cái móc dưới. Móc dưới thì nó nằm ở dưới, có nghĩa là mình gọi nó là móc dưới. Đây là mỏ móc và đây là móc dưới nha anh chị em ha. Và đây là móc trên. Thì móc trên là nó sẽ đi lên trên gọi là móc trên, và đây là móc dưới. Và tiếp theo là cây kim, hai cây kim. Thì ba thằng này, kim, móc trên và móc dưới, nó hoạt động, nó sẽ tạo thành một cái đường chỉ máy vát sổ gọi là bộ tạo mũi của máy vát sổ. Thì khi mà ba thằng này có một thằng nào nó bị lỗi hoặc là nó bị chạy sai thì nó sẽ không tạo được thành một cái đường chỉ máy vát sổ như thế này, hoặc là nó bị bỏ mũi hoặc là nó sẽ không đan chỉ lại được với nhau. Rồi, thì đầu tiên mình sẽ nói rõ cái nguyên lý hoạt động của móc dưới, móc trên và kim nó hoạt động như thế nào để nó tạo thành một cái đường chỉ của máy vát sổ. Thì bây giờ mình sẽ nói về cái móc dưới, cái hoạt động của móc dưới nó như thế nào. Thì mình sẽ quay qua cái góc ở bên đây để hướng dẫn cho tất cả anh chị em nè. Đây. Thì khi kim đâm xuống nè mọi người, thì bây giờ nè, khi kim đâm xuống ha, khi kim đâm xuống thì móc nó sẽ rút về hết. Thì khi này kim đi lên và móc lao tới thì cái móc nó sẽ có nhiệm vụ là móc vào hai cọng chỉ kim. Khi mà cái móc này nó móc không được hai cọng chỉ kim thì nó sẽ dẫn ra cái hiện tượng bị bỏ mũi. Thì bây giờ là móc lao tới nè, để nó bắt vào hai cọng chỉ kim. Anh chị em thấy hai cọng chỉ kim không? Đấy, nó sẽ móc vào hai cọng chỉ kim, nó bắt vào hai cọng chỉ kim và nó lao qua bên kia. Thì khi mà móc dưới nó vừa bắt hai cọng chỉ kim, nó lao qua bên đây thì bắt đầu bây giờ là tới cái móc trên hoạt động. Thì móc trên nó sẽ đi từ dưới lên, nó đi từ dưới lên nè mọi người, và nó sẽ bắt vào cái cọng chỉ của cái thằng móc dưới. Anh chị em thấy cái cọng chỉ không ha? Đây là cái cọng chỉ của cái thằng móc dưới nè. Thì khi này móc trên nó sẽ lao lên và nó bắt vào cái cọng chỉ của cái thằng móc dưới và nó đem đi lên. Thì khi mà cái móc dưới này nó không bắt được vào cái cọng chỉ của cái thằng móc dưới, móc trên này mà nó không có lấy được cái cọng chỉ của cái thằng móc dưới này, nó đem đi lên, nó từ dưới đi lên để nó bắt vào. Nếu mà nó bắt hụt nó cũng dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ mũi nha. Và tiếp theo khi mà móc đi lên, móc trên đi lên nè, và khi này là móc trên của mình nó đã bắt vào được cái cọng chỉ của cái thằng móc dưới ha. Đây cái cọng chỉ của thằng móc dưới và nó đi lên và nó lao qua. Thì khi này đây anh chị em ha, thì khi này là hai cây kim của mình nó sẽ đâm vào trong bên trong của cái sợi chỉ của cái thằng móc trên. Thì như vậy mới được nè, nó đâm vào trong của cái sợi chỉ của cái thằng móc trên. Đây chính là cái sợi chỉ của cái thằng móc trên nè mọi người ha. Đây là cái cọng chỉ của móc trên nè, mình sẽ kéo dài ra. Thì có nghĩa là khi mà cây kim nó đâm xuống và nó không đâm vào được cái cọng chỉ của cái thằng móc trên này thì nó sẽ dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ mũi. Thì nó phải đâm vào trong như thế này nè mọi người. Đó, hai cây kim nó đâm xuống và nó đâm vào trong. Đó, nó đâm vào trong của cái cọng chỉ như thế này đó, thì nó mới tạo được cái bộ tạo mũi của máy vát sổ. Thì như vậy đó chính là những cái nguyên lý hoạt động của cái kim nè, móc trên nè và móc dưới nè. Đó, thì ba cái hoạt động này có cái thằng nào nó hoạt động sai hoặc là nó không móc được chỉ thì nó sẽ dẫn tới bỏ mũi.
và không đan lại được chỉ lại với nhau nha anh chị em ha. Thì khi mà anh chị em đã hiểu được cái nguyên lý hoạt động của cái bộ tạo mũi này rồi, thì tiếp theo là mình cần xác định được là xem nó khi mà máy mình đã bị bỏ mũi hoặc là không có đan chỉ lại với nhau, thì mình cần xác định được trên cái mặt chỉ của máy dắt sổ mình phán đoán được là nó bị bỏ mũi ở móc dưới, hay là bị bỏ mũi ở móc trên, hay là bị bỏ mũi ở cái kim. Thì khi mình xác định được nó bị bỏ mũi ở đâu thì mình mới chỉnh được nha. Thì bây giờ mình sẽ làm tất cả các trường hợp mà bị bỏ mũi từ móc dưới nè, móc trên nè và cái kim để cho anh chị em xem và anh chị em hiểu. Thì bây giờ mình sẽ làm cái trường hợp bị bỏ mũi ở móc dưới trước nha anh chị em ha. Thì cái trường hợp bị bỏ mũi ở cái móc dưới nó có hai trường hợp. Thứ nhất là bị bỏ mũi ở kim ngoài và bị bỏ mũi ở cái kim trong. Bị bỏ mũi có nghĩa là bị bỏ mũi ở cái móc dưới, có nghĩa là khi mà móc mình lao qua thì nó sẽ không móc vào được cây kim. Thì bây giờ mình sẽ làm cái trường hợp bị bỏ mũi ở rồi. Thì bây giờ mình sẽ làm cho cái cây kim ngoài mình nó bị bỏ mũi nha anh chị em ha. Thì là mình sẽ dùng cái nhíp nè, mình gạt cái cọng chỉ kim nó ra một bên để cho cái móc mình nó qua, nó không bắt vào được cái cọng chỉ kim thì nó sẽ bỏ mũi cái kim ngoài. Mình sẽ gạt cái cọng chỉ, cố gắng gạt cái cọng chỉ này qua một bên cho anh chị em. Đấy. Đó, thì bây giờ nó chỉ cái móc mình nó lao tới nó chỉ bắt vào được chỉ có một cây kim trong bên trong thôi, còn cái kim bên ngoài nó sẽ bị mình lấy cái nhíp này mình gạt cái cọng chỉ qua, không cho nó cái móc nó qua, nó móc vào cái cọng chỉ đó thì nó sẽ dẫn tới bị bỏ mũi kim ngoài. Đó, mình gạt cái cọng chỉ qua một bên nè. Đấy. Rồi mình sẽ làm cho anh chị em từng cái trường hợp để anh chị em nhìn và anh chị em nhận biết là máy mình nó đang bị bỏ mũi ở chỗ nào. Đó, mình sẽ gạt cái cọng chỉ kim qua một bên. Đấy, mình gạt cái cọng chỉ kim ngoài qua một bên. Rồi thì đây là cái trường hợp đầu tiên nè anh chị em ha. Mình vừa làm cho cái kim ngoài mình nó bị bỏ mũi, là cái móc ở dưới của mình nè nó không móc vào được cái cọng chỉ kim thì nó sẽ xảy ra cái hiện tượng bỏ mũi là kim ngoài, nhưng mà kim trong mình nó vẫn đang chỉ có bị bỏ mũi kim ngoài thôi. Đây là trường hợp đầu tiên, bỏ mũi kim ngoài, có nghĩa là cái móc của mình nó không móc vào được cái kim ngoài ha. Rồi thì tiếp theo mình sẽ làm cái trường hợp mà bị bỏ mũi kim trong nha mọi người. Thì bây giờ mình sẽ lấy cái nhíp mình gạt cho cái cọng chỉ cái kim trong, nó không cho cái móc dưới này không móc vào được cái cọng chỉ của cây kim trong thì nó dẫn tới bỏ mũi nha mọi người. Đó, thì bây giờ mình đã dùng cái nhíp nè, mình gạt cái cây kim trong, cái cọng chỉ kim trong để cho cái móc nó không có móc được cái cọng chỉ kim trong ha. Và bây giờ anh chị em sẽ thấy được chỉ có một cây kim, cái một cọng chỉ thôi, nó chỉ móc được một cọng chỉ ngay đây là cây kim ngoài. Rồi thì bây giờ mình sẽ làm tiếp một tour nữa, mình sẽ tiếp tục để mình gạt cái cọng chỉ cây kim trong để cho cái móc mình nó không móc vào được. Rồi thì tiếp theo là cái trường hợp bị bỏ mũi kim ngoài kim trong nè mọi người ha. Thì cái cây kim trong mình nó không đan được thì chỉ có một cái cây kim mao ở bên ngoài nó sẽ đan chỉ được thôi. Rồi còn cây kim trong mình nó không đan được, tại vì mình đã dùng cái nhíp để mình gạt cái cọng chỉ nó ra thì nó sẽ dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ mũi kim trong. Cây kim ngoài mình nó vẫn hoạt động. Và đây là cái chỗ mà hồi nãy mình đã làm cho cái chỉ kim ngoài mình nó bị bỏ, nhưng mà cái kim trong nó vẫn không bỏ ha. Rồi thì tiếp tục là cái trường hợp bị bỏ mũi ở cái móc trên. Rồi thì tiếp theo mình sẽ làm cái ví dụ là nó sẽ bị bỏ mũi ở móc trên ha. Móc trên là móc này, nó sẽ bỏ mũi như thế nào và khi mai ra đường chỉ nó như thế nào để cho anh chị em biết. Rồi thì bây giờ mình sẽ làm cho máy nó bị bỏ mũi móc trên nè. Thì bây giờ nè, khi móc lao lên nè thì bây giờ mình sẽ gạt cái cọng chỉ này, gạt cái cọng chỉ móc dưới này qua một bên để cho cái móc trên nó không lấy được cái cọng chỉ. Đó, mình gạt nó qua một bên. Đấy. Đấy, khi móc dưới lao lên nè, nó sẽ móc hụt vào cái cọng chỉ của móc dưới. Đó, thì như vậy là nó sẽ dẫn tới bỏ mũi nè. Thì mình làm 2-3 lần nha. Đó, cứ lên là mình lấy cái cọng chỉ móc ra, mình gạt nó qua một bên để cho nó bỏ mũi đi. Đấy, nó móc hụt nè. Đó, 2-3 lần như vậy. Đó thì anh chị em thấy nè, cái đường chỉ nó không đan lại được với nhau. Tiếp tục mình sẽ gạt cái cọng chỉ móc dưới qua.
Đấy, gạt nó qua một bên để cho cái móc trên nó không lấy được cái cọng chỉ. Khi nè khi mà móc này nó vẫn còn lấy được, cái này chỉ tơ nó rất là dễ bị đứt chỉ luôn á mọi người ha. Đó, khi mà nó không lấy được nè, đó, khi mà móc dưới đi lên nè, nó lao qua nó không lấy được, mình sẽ gạt cái cọng chỉ này cho cái móc nó không có lấy được cái cọng chỉ của móc dưới. Đó, nó dẫn tới bỏ mũi nè anh chị em thấy không, nó đan lại không được với nhau ha. Thì nó sẽ xảy ra cái hiện tượng là chỉ mình nó không đan lại được với nhau, không đan lại được với nhau nè, thấy không anh chị em ha. Dù chỉ kim nó có ăn, dù chỉ kim anh chị em thấy là được là chỉ kim nó sẽ vẫn ăn, nhưng mà cái chỉ đan qua đan lại này nó không có ở ngay cái khúc này ha. Thì cái hiện tượng này là chính là bị bỏ mũi ở móc trên. Rồi thì bây giờ là tiếp tục mình sẽ hướng dẫn cái hiện tượng cuối cùng là bị bỏ mũi ở cây kim đường về. Thì bây giờ mình sẽ chạy vào nè, mình không gạt nữa, mình sẽ không gạt cái cọng chỉ nữa để cho nó đan chỉ lại bình thường. Đấy, anh chị em sẽ thấy nè, đá chỉ nó vẫn đan lại bình thường. Thì khi này là móc nó lao qua nó đã bắt được cái cọng chỉ của móc dưới rồi. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cái hiện tượng cuối cùng, đó là hiện tượng bị bỏ kim. Bỏ kim có nghĩa là cái đường về khi kim đâm xuống nè, nó không đâm vào trong được cái sợi chỉ của cái cọng chỉ móc trên, thì nó làm cho bỏ mũi. Đó, nó đâm xuống như vậy nè. Đó. Thì bây giờ là mình sẽ làm cho bị bỏ mũi cái kim ngoài này nè. Thường á cái đường móc chỉ kim này nó dễ bỏ mũi ở cái kim ngoài lắm nè anh chị em ha. Thì bây giờ mình sẽ làm cho nó bị bỏ mũi nè. Đây. Thì bây giờ mình sẽ gạt cái cọng chỉ này xuống. Để cho cái cọng chỉ kim ngoài nó không có đâm vào được cái cọng chỉ. Đấy. Đấy, mình sẽ gạt cái cọng chỉ này qua một bên. Đó, chỉ có một cây kim trong thôi. Thì mình sẽ làm cho một cây kim trong nè, anh chị em thấy không? Một cây kim trong nó luồn vào trong thôi. Còn cây kim ngoài nó đã bị tuột ra ngoài rồi. Đó. Đấy, anh chị em thấy không? Một cây kim trong. Một cây kim trong nó bắt vào được thì nó dẫn tới là cái hiện tượng là bị bỏ mũi ở một cây kim ngoài. Nhưng mà ở cái đường đâm xuống nha mọi người, cái đường đi về đó, thì bây giờ mình sẽ làm tiếp tục để làm cho nó bỏ mũi cho anh chị em xem. Không là nó không có đó. Mình sẽ luồn cho nó vào ăn vào một cây kim thôi. Đó, cái cây kim trong là nó ăn, còn cây kim ngoài là nó không ăn. Đó, khi mà đường đâm xuống của hai cây kim nào đó thì bình thường á, nó sẽ đâm vào hai cây, nhưng mà mình sẽ lấy ra một cây để cho anh chị em xem cái hiện tượng. Đó, mình lấy ra một cây, đó là bị bỏ mũi một cây kim đó mọi người. Cây kim ngoài đó nó chỉ bắt vào được một cây kim trong thôi. Thì khi này bây giờ mình sẽ đạp ra rồi để cho anh chị em xem cái hiện tượng khi mà mình bị bỏ mũi ha. Đây, thì khi mà anh chị em nhìn thấy cái hiện tượng này nè, nó chỉ đang qua được một cây kim trong và nó không đang ra tới được cây kim ngoài như thế này. Ở đây là cây kim ngoài nó vẫn đang nè mọi người ha. Thì khi mà anh chị em thấy được cái hiện tượng này có nghĩa là nó đã bỏ cái đường về cây kim ngoài này rồi. Đấy, chỉ dưới nó vẫn ok, chỉ dưới nó vẫn là bình thường, nhưng mà chỉ trên của nó sẽ chỉ đang cái đường đan chỉ của nó chỉ đang được tới cây kim trong thôi. Cái hiện tượng này là bị bỏ mũi cây kim ngoài, nó không đan lại được với cái móc của mình ha. Đấy, như vậy là mới được. Nó đâm vào hai cây kim, hai cây kim nó đâm vào cái chỉ của cái cọng chỉ móc trên thì mới được, nó đan vào được. Còn nếu mà nó bỏ là nó bị bỏ như vậy là bị bỏ mũi cái kim ngoài nha anh chị em ha. Rồi khi mà anh chị em đã hiểu được tất cả cái nguyên lý hoạt động cũng như là cái nguyên nhân gây ra bỏ mũi rồi, thì anh chị em nhìn vào cái đường chỉ máy dắt sổ thì mình sẽ nhận biết được là nó bị bỏ mũi ở đâu rồi nha. Đó, ví dụ như vậy, bị bỏ mũi như vậy là chính là bị bỏ mũi hai cây móc nó giao nhau, nó bị bỏ mũi. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh nè, móc dưới nè, móc trên nè, chỉnh kim là như thế nào để cho máy mình nó không bị bỏ mũi. Khi mà mình đã xác định được rồi, mình đã xác định được là nó bị bỏ mũi ở móc dưới hay là móc trên hay là kim, thì bây giờ mình sẽ tháo máy ra để hướng dẫn anh chị em chỉnh để khắc phục khi mà máy mình bị bỏ mũi nha. Thì bây giờ mình sẽ tháo răng cưa ra nè, tháo những cái chỗ bộ phận nào mà không liên quan, để mình quay chi tiết để mình hướng dẫn cho anh chị em. Rồi thì bây giờ khi mà anh chị em đã hiểu được, khi mà mình nhìn vào cái đường chỉ máy bắt khổ và mình biết được nó bị bỏ mũi ở đâu rồi, thì ví dụ như bây giờ là nó bị bỏ mũi ở cái kim ngoài thì chính xác là nó bị
chắc chắn 100% là nó bị cái móc này rồi anh chị em ha. Và anh chị em khi mà mình bị bỏ mũi đó, thì ví dụ mình đã xác định được là cái móc dưới mình nó đã bị bỏ mũi đường đi của cây kim nó không móc vào được sợi chỉ, thì cái nguyên nhân đầu tiên dẫn tới bỏ mũi đó chính là hai cây kim của mình. Hai cây kim mình có thể nó đã bị cong, thì đầu tiên anh chị em phải cần thay hai cây kim mới cho mình để cho hai cây kim mình nó chuẩn. Nếu hai cây kim mình nó bị cong thì nó cũng dẫn tới bỏ mũi nha. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh cái móc này. Và khi cái mỏ móc này của mình nó bị quá mòn thì anh chị em cũng nên thay cái móc mới. Nếu cái mỏ móc mình quá mòn thì nó móc chỉ kim nó rất là khó, nó dễ dẫn tới bỏ mũi nha. Thì nếu mà ví dụ như cái móc của mình nó bị quá mòn thì mình sẽ mở cái móc này ra, mình thay cái móc mới vào nha anh chị em ha. Đây là con ốc để mình thay cái móc nè. Anh chị em mở con ốc này ra. Nếu cái mỏ móc mình quá mòn thì nó cũng dễ dẫn tới cái hiện tượng dễ bỏ mũi, hay hai cái cọng chỉ bỏ mũi chỉ nha anh chị em ha. Đây là cái mỏ móc nè. Thì anh chị em thấy nó quá mòn thì mình nên thay nó đi. Mình thay cái móc mới để cho nó móc chỉ được tốt, nó không có bị bỏ mũi. Đối với cái trường hợp mà bị bỏ mũi kim ngoài này nè, hoặc là cái kim trong nó cũng bị bỏ mũi, thì anh chị em nên thay cái móc mới. Nếu mà cái móc mình nó còn ngon thì không sao, mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh. Thì bây giờ mình sẽ gắn lại cái móc này để hướng dẫn anh chị em chỉnh cái móc này để cho khắc phục cái hiện tượng bị bỏ mũi ở dưới cái móc này nha anh chị em ha. Để hướng dẫn anh chị em chỉnh móc. Rồi, thì đầu tiên mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh móc dưới trước nè. Thì để chỉnh được cái móc dưới thì mình cần cờ lê 8 nha mọi người. Cờ lê 8 để mình mở cái con ốc để chỉnh cái móc này nè. Mở cái con ốc chỉnh cái cụm móc này ra, mình mở ra này. Đó, mình sẽ dặn để mình mở cái là mình hướng dẫn anh chị em chỉnh nè. Đó, thì bây giờ anh chị em sẽ thấy được cái móc mình nó đã lỏng rồi nè. Thì khi mình mở cái con ốc để chỉnh móc này đó mọi người đừng có mở cho nó quá lỏng như vậy là rất là khó chỉnh ha. Mình sẽ siết lại cho nó vừa phải thôi, nó có cái độ nặng tí xíu để cho mình có thể nhúc nhích được nè nha. Đó, mình có thể đẩy qua đẩy lại được. Đó, nó vừa nặng thôi, anh chị em đừng có chỉnh cho nó lỏng quá mình rất là khó để chỉnh cái móc nha. Rồi thì tiếp theo mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh chiều sâu móc nè. Thì bây giờ mình đã nới cho cái móc dưới nó lỏng ra, mình có thể nhích qua nhích lại được nè. Thì bây giờ tiếp theo là mình sẽ chỉnh chiều sâu móc. Anh chị em cần quay cho kim xuống tận cùng, quay cho kim cái máy mình, hai cây kim nó đi xuống tận cùng nè. Đây là điểm tận cùng nè mọi người ha. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu mình chỉnh cái móc. Thì anh chị em đẩy cái móc vào cho cái mỏ móc của mình nè, nó cách với cái kim ngoài này là 4 ly. Thì anh chị em có thể dùng thước hay là dùng cái gì đo cũng được. Thì ở đây mình sẽ dùng cái lục giác 4 ly để mình ướm vào. Đó, thì ngay cái mũi móc này nè, nó sẽ cách với cái cây kim ngoài là 4 ly là chuẩn nha mọi người. Thì đây là cái cách để mà chỉnh chiều sâu kim đầu tiên. Rồi thì khi mà anh chị em đã đo được cái mỏ móc mình nó cách với cái kim bên ngoài là 4 ly thì là chuẩn nha. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em cái cách thứ hai là anh chị em không cần đo gì cả. Đây, bây giờ mình sẽ sửa cái móc lại nè. Đó, mình sẽ đẩy qua đẩy lại nè. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh cái cách thứ hai, đó là mình không cần đo. Có nghĩa là bây giờ là cái cách thứ hai nha, là khi kim đâm xuống tận cùng nè mọi người, đâm xuống tận cùng và nó đi lên và nó quay lên, thì khi này lỗ móc mình chỉnh cho cái lỗ móc mình nè. Đây là cái lỗ móc nè mọi người, nó sẽ bằng trùng với cái lỗ kim. Có nghĩa là khi móc mình đi xuống và đi lên thì lúc này cái móc mình nó sẽ lao tới, thì mình sẽ chỉnh cho cái móc của mình nè nó trùng với cái lỗ kim. Lỗ móc nó sẽ trùng với lỗ kim là như thế này nè mọi người ha. Thì đây là cái lỗ móc nè và đây là cái lỗ kim. Để mình lấy cái nhíp mình hướng dẫn cho em chị em kỹ. Thì đây là cái lỗ kim nè, ngay đây là cái lỗ kim và ngay đây là cái lỗ móc. Thì mình sẽ quay khi kim đi lên nè và móc lao tới nè, thì lúc này lỗ móc của mình nó sẽ trùng với cái lỗ kim là chuẩn nha mọi người. Anh chị em không cần chỉnh cái cách thứ hai này, anh chị em không cần đo cái chiều sâu của cái móc và cái kim, là có nghĩa là cái khoảng cách giữa cái kim và cái móc đó mọi người, mình không cần đo. Thì mình chỉ cần canh là cái lỗ móc nè nó trùng, khi mà nó lao qua, mỏ móc lao qua thì nó trùng với cái lỗ kim là ok. Như vậy là ok nè.
Rồi thì khi mà anh chị em đã chỉnh được cái chiều sâu móc nó ok, nó chuẩn rồi, thì tiếp theo mình sẽ hướng dẫn anh chị em cái độ chỉnh cái độ xa gần giữa móc và kim. Nếu mà cái mỏ móc mình nó hở với cây kim quá thì nó cũng dẫn tới là khó móc vào cọng chỉ được, thì nó dẫn tới bỏ mũi nha. Rồi thì đây là cái mỏ móc nè mọi người, và đây là cây kim ha. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh cái mỏ móc này nó sát vào cây kim để nó không có bị bỏ mũi. Nếu mà nó hở, ví dụ như khi kim mình đi lên nè, móc mình lao tới nè, kim mình đi lên móc mình lao tới, thì cái độ hở giữa cái kim và nó móc, cái móc này nó quá lớn, thì nó dẫn tới cái hiện tượng là dễ móc hụt cọng chỉ. Thì ví dụ như cái cọng chỉ, cọng chỉ mình như thế này đó, thì nếu mà cái móc mình nó móc sát vào thì nó sẽ dễ móc được cọng chỉ lên. Còn nếu như mà nó hở, cái móc mình nó hở ra xa với cái kim quá, thì khi mà kim móc lao tới nè thì nó sẽ dễ móc hụt đó, móc hụt vào cọng chỉ như thế này. Móc hụt cọng chỉ như thế này thì nó sẽ dẫn tới bỏ mũi nha anh chị em ha. Thì mình cần chỉnh cho cái mỏ móc mình nó phải sát vào cái cây kim. Thì bây giờ mình sẽ nới cái con ốc hồi nãy mình vừa hướng dẫn anh chị em để đưa cái mỏ móc vào sát vào cây kim. Đó, thì anh chị em sẽ thấy được cái mỏ móc mình nó đi gần lại nè, đi sát vào cây kim đó, đi sát vào cây kim đó. Thì như vậy là bây giờ nè, mỏ móc mình đã đi sát vào cây kim nè, sát vào cây kim, nó không hở nữa. Thì như vậy rất khó là bị bỏ mũi, rất khó bỏ mũi nha anh chị em ha, rất khó bỏ mũi. Và anh chị em cũng đừng chỉnh cho nó cái mỏ móc mình nó đá vào cái kim quá nhiều, nó dẫn tới gãy kim nha. Thì ví dụ như anh chị em mà đưa cái mỏ móc mình nó quá sát với cây kim như thế này, thì như vậy là khi kim mình đi qua nó sẽ đá vào cây kim, nó làm cho cây kim mình nó cong và nó dễ bị gãy kim đó. Thì khi mà mỏ móc mình nó đá kim như vậy, nó cũng không được nha anh chị em ha. Nó đá kim làm kim mình dễ bị gãy và cái mỏ móc mình cũng dễ bị mòn. Thì bây giờ mình sẽ chỉnh cho cái mỏ móc mình nó đi xa ra một xíu, vừa sát vào cái kim thôi, nó không được đá và nó cũng không được hở. Thì bây giờ mình sẽ chỉnh lại cho, mình sẽ xoay cho cái cùm móc mình nó đi vào trong tí xíu. Đây. Anh chị em sẽ thấy được cái móc mình nó sẽ đi vào trong này. Đấy, nó sẽ đi vào trong đó. Thì bây giờ nè, anh chị em canh cho nó vừa sát, cái mỏ móc mình nó vừa sát vào cây kim thôi đó. Như vậy là nó còn đá nè mọi người ha. Như vậy là mỏ móc mình nó vẫn còn đá nhẹ một tí xíu, mình cần chỉnh vào trong một tí xíu nữa. Rồi. Đấy. Khi mà anh chị em nè cảm thấy được cái mỏ móc mình nó lao qua, nó vừa sát vào cây kim và nó không hở, không hở cũng không đá, như vậy là ok. Khi mà nó móc chỉ vào nó không có bị móc hụt thì nó chứ không có dẫn tới hiện tượng bị bỏ mũi nha anh chị em ha. Mình cần chỉnh cho cái mỏ móc của mình nó ăn sát vào cây kim. Thì như vậy nè, đây nè, khi mà mình dùng tay á, mình ấn vào cây kim mình nó không có nhúc nhích là nó vừa sát nè mọi người ha. Đó, anh chị em quay qua tới cái đoạn mà giữa cây kim và cái mũi móc nó tiếp xúc với nhau, và anh chị em dùng tay anh chị em ấn vào cây kim thì thấy cây kim mình nó không có cái độ hở giữa cái mũi móc thì là ok. Như vậy là đã sát, cái mũi móc mình nó đã sát với cái kim thì nó rất là khó bị bỏ mũi. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh cái con ốc này cho cái cùm móc này nó bắt cái mỏ móc này nó bắt sát vào cái kim để cho nó không có bị bỏ mũi nha. Thì đối với những máy mà không có cái con ốc này á thì anh chị em chỉ cần lấy cái vít á, anh chị em lấy cái vít nè, anh chị em nại nguyên cái cùm. Còn đối với những máy có cái con ốc này thì anh chị em chỉ cần dặn cái con ốc này thôi, nó sẽ tăng đưa, nó làm cho nguyên cái cùm móc mình nó đi ra ngoài đây hoặc là nó đi sát vào trong nha. Còn đối với những máy mà không có con ốc này thì anh chị em chỉ cần dùng vít nè, mình mở con khóa 8 ở bên đây và mình đẩy nguyên cái cùm này ra vô thôi. Anh chị em có thể gõ nó vô hoặc là đẩy nó ra. Thì đối với những máy mà không có cái con ốc này nha. Rồi, cái trường hợp tiếp theo là cái trường hợp mà hai cây kim của mình nó bị nghiêng. Thì cái trường hợp hai cây kim bị nghiêng có nghĩa là như thế nào? Thì có nghĩa là nguyên cái cùm kim này nè, cái táo kim này nè, nó bị nghiêng, nó làm cho hai cây kim mà nó xéo, nó không có thẳng hàng. Thì khi mà hai cây kim mà nó không có thẳng hàng á, thì cái móc mình nó lao tới nó bắt không có đều vào hai cây kim. Thì ví dụ như bây giờ mình sẽ xoay cho cái cây kim mình nó xéo đi
cho anh chị em dễ hiểu. Đó, mình sẽ xoay cho nó xéo đi nè. Đó, thì anh chị em sẽ thấy được cái cùm mà gắn kim nè, nó bị xéo, nó bị nghiêng. Thì như vậy khi mà móc mình nó lao qua thì nó sẽ ăn vào cái kim bên ngoài là nhiều, và nó ăn vào cây kim bên trong rất là ít. Nó hở, cây kim bên ngoài thì nó sát, thì cây kim bên trong có nghĩa là nó sẽ hở. Thì như vậy nó sẽ dẫn tới cái hiện tượng là dễ bỏ mũi kim trong, và gặp cái trường hợp là cái kim mình nó sẽ xéo ngược qua bên đây. Đó, có nghĩa là nó không thẳng hàng, nó xéo ngược qua bên đây. Thì lúc này cây kim ngoài này mình nó sẽ hở nhiều hơn là cây kim trong. Và bây giờ là cây kim trong mình khi mà móc lao tới nè, nó sẽ đá vào cây kim trong nè. Thì như vậy dẫn tới là gãy kim trong hoặc là bị bỏ mũi kim ngoài. Thì cái trường hợp này anh chị em phải cần chỉnh cho hai cây kim mình nó ngang song song với nhau để cho móc mình nó lao tới, nó móc đều vào hai cây kim như thế này là chuẩn. Thì cái mỏ móc ăn vào cây kim ngoài như thế nào thì cây kim trong nó cũng ăn y chang như vậy, gọi là chỉnh cái chiều ngang á, để cho cái hai cây kim mình nó thẳng hàng, nó không được xéo nha anh chị em ha. Xéo như vậy cũng dễ bỏ mũi. Rồi đó, thì bây giờ mình xoay được thì anh chị em có thể xoay được cái táo kim, ở đây gọi là cái táo kim nè, cái táo để giữ hai cây kim. Thì nếu mà nó xéo qua bên đây quá hoặc là xéo qua bên đây quá thì nó cũng dẫn tới cái hiện tượng là một trong hai cây bị bỏ mũi hoặc là gãy kim. Thì mình phải cần chỉnh cho nó thẳng hàng ngang như thế này, hai cây kim. Khi mà mỏ móc mình nó lao qua, nó bắt đều vào hai cái cây kim, như vậy mới là ok. Còn nếu mà nó xéo cây kim quá như thế này thì một trong hai cây nó sẽ bị cây móc mình nó đá vào ha. Ví dụ như cây bên ngoài này nó hở nè, thì cây bên trong mình nó sẽ bị đá. Thì là do nguyên cái cùm táo kim này nó đã bị xéo, do mình may nhiều á, lâu á, thì cái này nó sẽ tuôn ra và nó sẽ làm cho nguyên cái cùm kim này nó bị nghiêng, nó bị xéo. Thì như vậy móc nó lao tới nó sẽ không có đều hai cây kim, thì nó dẫn tới cái hiện tượng là bị bỏ mũi một trong hai cây hoặc là bị gãy kim một trong hai cây kim này. Thì đầu tiên anh chị em phải cần chỉnh lại cho nó ngay. Thì ở đây đối với máy này á mọi người, thì ở đây chính là cái con ốc để mà mình siết lại cho nó cứng nè, để cho cái cùm táo kim này mình có thể chỉnh là mình mở ra mình xoay nó được. Thì mình sẽ dặn lại thì nó sẽ cứng, nó không xoay được nữa. Thì anh chị em chỉ cần chỉnh cho cái móc mình nó lao tới cái kim bên ngoài như thế nào thì cái kim trong nó cũng lao sát y chang như vậy thì là chuẩn. Thì mình chỉ cần siết cái con ốc này lại cứng nữa là thôi. Thì đối với có nhiều máy thì nó sẽ có nằm ở cái con ốc lục giác ở bên đây nè mọi người ha. Thì anh chị em có thể mở cái con ốc lục giác bên tay trái bên đây nè, nó có một con ốc tùy máy nha. Máy này thì là cái con ốc nó nằm ngay đây ha, và có máy nó nằm ở con ốc ở bên đây, hoặc là có máy nó nằm ở trên đây. Anh chị em cần tìm đó mình chỉnh cho cái táo kim này nè, nó phải thẳng hàng. Rồi thì bây giờ mình coi như là mình đã chỉnh cho cái móc mình nó đã chuẩn rồi, và cái độ xa gần của cái kim mình nó đã chuẩn rồi. Thì bây giờ mình sẽ siết cái cùm cái con ốc này lại, khóa lại để cho cái móc mình nó cố định, mình không còn nhúc nhích được nó nữa. Thì bây giờ mình sẽ dặn lại cố định cái móc này. Thì như vậy là mình đã chỉnh cho cái móc mình nó chuẩn. Thì tiếp theo là mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh khi mà anh chị em may giày qua cái đoạn vải giày nó dễ bị bỏ mũi. Thì mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh cái cách mà để chỉnh cho may giày mình nó không hạn chế bị bỏ mũi. Thì ở đây anh chị em sẽ thấy được là một cái, đây gọi là cái giá đỡ. Đây nè, cái móc cong cong này nè, đây là gọi là cái giá đỡ kim. Thì khi mà anh chị em may giày qua cái đoạn giày thì cái vải giày nó sẽ làm cho cây kim mình nó sẽ biến dạng, vì nó quá dày thì cây kim mình nó sẽ bị cong, nó nghiêng qua, nó méo, nó biến dạng đi. Và với cái tốc độ may rất là cao thì cây kim mình nó sẽ biến dạng và nó sẽ đâm xuống và nó sẽ đâm sai vị trí. Thì may qua cái vải giày mọi người, thì nó rất là dễ bị cây kim mình, nó sẽ làm cho cây kim mình nó cong đi. Thì cái giá đỡ kim này nó có cái nhiệm vụ đó chính là đỡ cây kim mình lại, để cho cây kim mình nó không có bị biến dạng khi mà mình may qua những cái loại vải dày, hay là may qua những cái loại khúc vải nó dày, vải nó rất là dày và rất là cứng, thì nó sẽ làm cho cây kim mình nó biến dạng. Thì đây chính là
gọi là cái giá đỡ kim, để cho nó đỡ cái kim mình nó lại. Mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh cái giá đỡ này để mình may giày nó không có bị bỏ mũi nha. Rồi thì khi mà móc lao qua nè, anh chị em sẽ đẩy cho cái giá đỡ này nó đỡ sát vào cây kim là được ha. Nó tì sát vào cây kim để cho nó làm cho cây kim mình nó không có bị biến dạng là được. Anh chị em cứ để sát vào, đẩy sát vào cây kim và như thế này. Và anh chị em chỉ cần siết cái con ốc này lại, siết cái con ốc chìa khóa 6 này lại là được. Có nghĩa là nó vừa tì sát thôi nha mọi người ha, nó không có được đẩy quá sâu vào bên trong và nó cũng không có quá hở. Như vậy nó sẽ hở quá thì nó sẽ không đỡ được cây kim, và nếu mà sát quá như vậy, đẩy sát vào trong như vậy thì nó dễ dẫn đến là cong kim, gãy kim. Thì anh chị em chỉ cần để cho cái giá đỡ này nó vừa sát vào cây kim thôi, nó đỡ nhẹ cây kim, nó làm cho cây kim mình nó khi mà may giày, may tốc độ nhanh nó không có bị biến dạng. Thì mình chỉ cần siết lại cái con ốc này nữa là xong rồi anh chị em ha. Đó, mình siết lại thì đó. Thì khi mà mình may giày nè anh chị em ha, thì mình sẽ nè thì khi mà mình may qua những cái loại vải giày á, thì anh chị em sẽ thấy được cái giá đỡ này nó có tác dụng rất là nhiều. Nó giúp cho cây kim mình nó không có bị biến dạng nè. Mình dùng tay mình đẩy vào nhưng mà cây kim mình nó không có nhúc nhích ha, không anh chị em ha. Này, cái kim ngoài này không nhúc nhích nè, cái kim trong nó cũng không nhúc nhích. Khi mà móc lao qua nó bắt vào sợi chỉ đó, thì cái giá đỡ này rất là quan trọng khi mà mình may vải giày nè ha, và may tốc độ cao. Nó làm cho cây kim mình nó cố định để cho cái móc mình nó lao qua nó bắt tốt vào sợi chỉ, nó không có bị bỏ mũi. Đây là cái công dụng của giá đỡ khi mà may giày nha anh chị em ha. Và khi anh chị em may những loại vải giày á, thì anh chị em cũng cần lưu ý là kiểm tra coi cái trụ kim của mình nè. Anh chị em lắc mạnh, dùng hai ngón tay anh chị em vịn mạnh vào cái trụ kim này như thế này, anh chị em lắc mạnh xem nó có bị rơ cái trụ kim này quá nhiều không. Nếu mà cái trụ kim mình nó bị rơ quá nhiều thì nó làm cho cái kim mình nó đâm xuống không có được chuẩn, thì như vậy nó cũng dễ dẫn tới bị bỏ mũi nha anh chị em ha. Thì cái trụ kim này nếu mà nó bị rơ quá nhiều thì anh chị em phải cần thay bạc và thay trụ kim để cho cái trụ kim mình nó không có bị rơ. Nếu bị rơ quá nhiều thì cái kim mình nó may với tốc độ cao, nó đâm lên đâm xuống, nó đâm không có ngay vị trí và nó sẽ bị lệch, thì nó dễ dẫn tới bỏ mũi. Đối với những loại vải dày, may qua những loại vải dày thì trụ kim này rất là quan trọng, và cái giá đỡ kim, giá đỡ của cái kim này cũng rất là quan trọng đó. Thì anh chị em cần kiểm tra lại coi cái trụ kim mình nó có bị rơ quá nhiều hay không, và cái giá đỡ của anh chị em đã chỉnh đúng chưa đó. Đối với những loại vải dày mà mình may nó hay bị bỏ mũi thì anh chị em cần kiểm tra như vậy. Thì khi mà móc dưới và móc trên nó không móc được cái móc trên nè, nó không móc vào được cái cọng chỉ của cái móc dưới, thì nó sẽ xảy ra cái hiện tượng là không đan chỉ như thế này, không đan chỉ lại được với nhau luôn ha anh chị em ha. Thì cái hiện tượng này rất là dễ chỉnh, thì anh chị em chỉ cần đó. Thì bây giờ mình chỉ cần chỉnh cái móc trên, thì cái móc trên khi mà cái móc dưới mình nó đã chuẩn chỉnh ok rồi thì cái móc trên nó rất là dễ chỉnh. Anh chị em chỉ cần mở con ốc này ra ha, mở con ốc này ra và mình chỉnh dựa theo cái móc dưới. Thì đây là cái móc trên nè. Thì đối với những máy mà anh chị em mà gặp cái mỏ móc trên này nó quá bị cùn nè, quá bị mòn, thì nó cũng dễ dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ mũi cái đường hai cái móc này nó giao nhau ha. Nó bỏ mũi thì nó làm cho chỉ mình nó không đan lại được với nhau như thế này, nó sẽ bỏ mũi như thế này, là gọi là không đan được luôn nè. Thì mỏ móc anh chị em phải cần kiểm tra cái mỏ móc mình nó còn tốt hay không, kiểm tra cái mỏ móc mình nó còn ngon hay không ha. Nếu mà bị mòn quá thì mình nên thay đó. Thì khi mà cái móc dưới của mình nè, móc trên mình nó lao qua thì nó sẽ bắt vào cái cọng chỉ như thế này đó. Thì khi mà nếu mà cái móc mình nó hở quá thì nó sẽ rất là khó để bắt vào cái cọng chỉ ha. Và khi mà cái móc mình nó sát vào cái móc dưới quá thì nó cũng dễ làm gãy móc. Thì anh chị em chỉ cần chỉnh cho cái mỏ móc này nè, mỏ móc trên nó ôm sát vào cái lưng của móc dưới như thế này. Rồi mình chỉ cần để nó vào và mình xoay thử coi móc nó có chạm hay không, như vậy là ok. Thì mình chỉ cần đó, anh chị em chỉ cần nhìn cái mỏ móc này nè, nó ôm sát vào cái lưng móc dưới như vậy là ok. Thì mình chỉ cần siết con ốc móc trên lại nữa là ok. Đó, anh chị em sẽ thấy được là cái móc trên nè nó sẽ đi từ dưới lên và nó ôm sát vào cái lưng của móc dưới, như vậy là ok.
Và cái trường hợp cuối cùng là cái trường hợp mà hai cây kim mình nó không có đâm xuống vào bên trong được cái sợi chỉ của cái móc trên này. Đây là cái móc trên này, đây là cái sợi chỉ nè. Thì cái trường hợp cuối cùng là cái trường hợp mà bị nó chỉ ăn được vào một cây kim trong như thế này, và cây kim ngoài nó bị tuột ra. Đó thì khi mà bị bỏ mũi như thế này thì có thể là do cái móc mình đã bị quá mòn, cái móc trên nè nó bị quá mòn. Thì khi này mình chỉnh cho hai cái mỏ móc nó sát với nhau thì cái lưng móc ở phía sau á, nó không có sát được vào hai cây kim này, nó sẽ làm cho nó bị bỏ mũi như thế này. Cây kim nó không có đâm xuống được vào hai cây kim. Thì hai cây kim mình nó phải đâm vào cái bên trong cái cọng chỉ của cái cọng chỉ móc trên thì như vậy mới là ok. Đó, thì có thể là do cái mỏ móc của mình nó đã bị mòn, thì anh chị em sẽ đẩy sát vào cái móc dưới thì đâm ra cái đường về của hai cái cọng chỉ kim này nó sẽ bị vỏ mũi, hoặc là cây kim ngoài của mình nó đã bị cong. Thì khi bị cong thì nó sẽ khó và bắt được cái cọng chỉ của cái cọng chỉ móc trên nè. Đó, nó dễ dẫn tới bỏ mũi. Kim mình nó bị cong cũng dẫn tới bỏ mũi cái đường này. Và cái trụ kim nè, cái táo kim nè, nó bị xéo, nó bị nghiêng qua bên đây bên trái hoặc là nghiêng qua bên phải thì nó cũng dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ mũi ở cái đường này. Thì anh chị em mình có thể ăn gian một tí xíu, mình chỉnh cho cái móc này nó đi, khi mà nó lao qua thì nó đi thấp xuống cái móc này tí xíu. Thì khi mà lao qua thì mình canh như thế nào để cho cái móc trên nè nó lao qua bên đây và cái kim nó đâm xuống thì nó đâm vào trong được cái sợi chỉ của cái móc trên là ok, là nó sẽ không có bị bỏ mũi nữa nha anh chị em ha. Đó, thì như vậy là không bị bỏ mũi. Rồi thì tiếp theo mình đã đặt vải lên nè, mình đã bỏ vải lên mặt nguyệt và mình sẽ chuẩn bị cho nó chạy, và mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh cái thòng lọng chỉ. Cái thòng lọng chỉ là như thế nào thì đây mình sẽ quay gần vào cho anh chị em xem. Thì đây khi mà móc lao tới nè, anh chị em sẽ thấy được hai cái cọng chỉ kim mình nó sẽ bung ra, nó bung như là một cái thòng lọng chỉ. Đây gọi là cái thòng lọng chỉ để cho cái mỏ móc mình nó lao tới nó dễ bắt vào được hai cái thòng lọng chỉ và nó sẽ không có bị bỏ mũi. Thì mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh cái thòng lọng chỉ này. Thì ví dụ như kim đâm xuống nè và mỏ móc lao về hết nè, thì bắt đầu khi này kim đi lên thì nó sẽ tạo ra được hai cái thòng lọng chỉ. Anh chị em sẽ thấy được hai cái thòng lọng chỉ của cái cọng chỉ kim nó sẽ bung ra. Thì như vậy khi mà móc lao tới thì nó rất là khó để bỏ mũi. Thì khi mà cái thòng lọng chỉ nó càng bự thì nó sẽ dễ làm cho cái móc mình nó không có bị móc hụt vào cái cọng chỉ. Đây gọi là cái thòng lọng chỉ nha anh chị em ha. Thì nếu mà cái thòng lọng chỉ của mình mà nó căng quá thì bây giờ mình sẽ làm cho cái thòng lọng chỉ mình nó căng lên. Đó, nó không có bung ra như thế này. Thì khi này là móc lao qua này nó sẽ dễ bị bỏ mũi. Nó rất là căng và nó không có bung ra tạo được một cái thòng lọng chỉ. Đó, thì như vậy nó sẽ dễ dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ mũi anh chị em thấy không? Nó móc hụt vào cọng chỉ nè. Đó. Thì bây giờ mình sẽ làm cho cái thòng lọng chỉ mình nó có cái thòng lọng nè. Đó, thòng lọng chỉ có nghĩa là khi mà móc lao tới thì hai cọng chỉ mình nó sẽ bung ra tạo thành một cái thòng lọng chỉ. Thì như vậy khi móc lao qua thì nó rất là khó bị bỏ mũi. Thì tại sao lại xảy ra cái hiện tượng là cái thòng lọng chỉ mình nó quá là ngắn, nó quá là nhỏ, nó không có tạo được cái thòng lọng. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh em chỉnh cái thòng lọng chỉ này để cho nó chuẩn, để cho nó không có bị bỏ mũi, nó tạo được cái thòng lọng tốt để cho móc mình nó lao qua nó không có bị bỏ mũi. Đó, như vậy là cái thòng lọng chỉ mình nó tốt nè. Máy mình cái thòng lọng chỉ nó rất là đẹp. Đó, nó bung ra rất là đẹp để cho móc lao tới nè ha. Rồi gặp những cái trường hợp mà anh chị em chỉ cần đặt vải lên, anh chị em đặt vải lên mai bình thường và mình sẽ nhìn cái góc nghiêng này nè. Anh chị em cần kiểm tra cái thòng lọng chỉ của mình nó có bung ra bự hay không, hay là cái thòng lọng chỉ của mình nó rất là nhỏ, nó cũng dẫn tới dễ bị bỏ mũi nha. Cái thòng lọng chỉ của mình nó phải bự to ra thì nó mới khó bỏ mũi được. Đó, cái thòng lọng chỉ. Ví dụ như mình đẩy lên á thì cái thòng lọng mình nó sẽ cao, nó sẽ to ra. Mình siết lại và mình sẽ ví dụ như mình kéo cái này xuống, mình đẩy cái cò đánh chỉ này xuống nè, thì nó sẽ làm cho cái thòng lọng mình nó nhỏ lại nha anh chị em ha, làm cho nhỏ qua lại. Thì nếu mà anh chị em mà chỉnh cho nó cái thòng lọng mình to quá nó cũng không được, và nhỏ quá thì nó rất là khó bị
rất là khó để rất là dễ bị bỏ mũi. Và nếu mà chỉnh to quá, nếu mà to quá thì mình phải cần hạn chế nó lại. Nếu mà to quá thì nó dẫn tới cái hiện tượng bị ẹo chỉ nha mọi người. Ẹo chỉ cây kim ngoài nè, cây kim trong này nè, nó dễ bị ẹo chỉ và nó bị bỏ mũi. Thì đây mình sẽ hướng dẫn cho anh em cách chỉnh cái thòng lọng thôi nha. Cái thòng lọng chỉ nó cũng rất là quan trọng đối với những cái loại khi mà anh chị em may giày á, hoặc là may những cái loại vải mà cái thòng lọng chỉ nó không có, thì anh chị em chỉnh ở đây, chỉnh cho cái thòng lọng mình nó to ra để khi móc mình nó móc vào thì nó khó bị bỏ mũi nha anh chị em ha. Thì mình đã ráp máy vào nè, bây giờ mình chạy 2 lớp nè, bây giờ mình sẽ chạy 6 lớp nha. May qua đoạn dày 6 lớp cho anh chị em cùng xem nè. Mình gấp lên 6 lớp. 6 lớp là như thế này. Đó, 6 lớp vải. Nè, anh chị em thấy không? May 6 lớp vải mà nó không có bị bỏ mũi nè. 6 lớp không bị bỏ mũi nha. Thì mình khi mà anh chị em mà muốn biết mình nó có bỏ mũi, thì mình muốn chỉnh được nó bỏ mũi thì mình phải xác định là nó bị bỏ mũi ở đâu ha, thì mình mới chỉnh được, mình mới chỉnh nó nhanh được. Thì bây giờ nè, ví dụ như khi mà anh chị em mà muốn chỉnh nó bị bỏ mũi á, thì anh chị em phải xác định nữa là nó bị bỏ mũi ở cái móc dưới, hay là bị bỏ mũi móc trên, hay là bị bỏ mũi ở cái đường về của hai cây kim này. Anh chị em phải cần xác định được rõ là nó bị bỏ mũi ở, ví dụ như bỏ mũi hai cây kim này, hai cây kim thì thường là nó sẽ bị bỏ mũi ở cái móc dưới đó. Anh chị em phải xác định và anh chị em phải cần mà mình nhìn ở cái góc ngang nè. Anh chị em đưa cái con mắt mình vào cái góc ngang ở trong đây và anh chị em nhìn, anh chị em quay tay và anh chị em kiểm tra coi tại sao nó lại bị bỏ mũi đó. Coi móc mình nó có sát kim hay chưa, hay là cái thòng lọng chỉ của mình nó có ok hay chưa. Bên đây cũng vậy, mình kiểm tra, mình quay qua đây đó, anh chị em kiểm tra đó, mình quay và mình nhìn, mà mình đưa con mắt mình vào mình nhìn đó, anh chị em kiểm tra hai cái móc luôn đó. Thì mình phải xác định được cái chỗ bỏ mũi của mình là nó nằm ở cái móc dưới hay là móc trên, hay là cái đường về của hai cây kim này, thì mình chỉnh nó rất là nhanh. Thì vừa rồi mình đã hướng dẫn tất cả các nguyên nhân dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ mũi cho tất cả anh chị em rồi. Thì anh chị em có những câu hỏi hoặc những cái thắc mắc nào thì hãy comment ở phía dưới video nha. Thì anh chị em nhớ like video và đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất từ mình nha. Thì bây giờ mình xin kết thúc video ở đây. Chúc tất cả anh chị em thành công. Bye bye, hẹn gặp lại mọi người.